Tối mùng 3 tháng 8, hơn 4.800 ca Covid-19, Hà Nội gần 100 trường hợp mắc mới. Bộ Y tế cho biết, tối mùng 3 tháng 8 cả nước ghi nhận 4.851 ca Covid-19, tính chung trong ngày có 8.429 ca Covid-19 tại 46 tỉnh thành. Trong đó thành phố Hồ Chí Minh có 4.171 ca, Hà Nội 98 ca. Tính từ 6 giờ đến 19 giờ ngày mùng 3 tháng 8 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 4.851 ca nhiễm mới, trong đó 37 ca nhập cảnh và 4.814 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 2.173, Bình Dương 1.087, Long An 320, Đồng Nai 217, Khánh Hòa 189, Tây Ninh 122, Đồng Tháp 110, Hà Nội 97, Cần Thơ 89, Bà Rịa, Vũng Tàu 81, Phú Yên 40, Gia Lai 39, Bến Tre 36, Trà Vinh 33, Ninh Thuận 29, Quảng Ngãi 23, Đắk Lắk 18, Hậu Giang 16, Kiên Giang 13, Quảng Nam 12, Thừa Thiên Huế 9, Lào Cai 8, Đắk Nông 8, Ninh Bình 7, Nghệ An 7, Bình Phước 5, Kon Tum 4, Hà Tĩnh 3, Quảng Bình 3, Quảng Trị 3, Bạc Liêu 3, Thanh Hóa 2, Vĩnh Phúc 2, Bắc Giang 2, Hưng Yên 1, Hải Dương 1, Điện Biên 1, Cà Mau 1, trong đó có 883 ca trong cộng đồng. Tính chung trong ngày mùng 3 tháng 8, cả nước ghi nhận 8.429 ca nhiễm mới, trong đó 52 ca nhập cảnh và 8.377 ca ghi nhận tại 46 tỉnh thành, với 1.570 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 4.171, Bình Dương 1.606, Long An 566, Đồng Nai 364, Tây Ninh 298, Khánh Hòa 189, Đồng Tháp 141, Cần Thơ 120, Bến Tre 98, Hà Nội 98, Bà Rịa Vũng Tàu 81, Vĩnh Long 72, Bình Thuận 72, Đà Nẵng 66, Phú Yên 60, Gia Lai 39, Sóc Trăng 33, Trà Vinh 33, Đắk Lắk 29, Ninh Thuận 29, An Giang 26, Quảng Ngãi 23, Bình Định 18, Đắk Nông 16, Kiên Giang 16, Hậu Giang 16, Nghệ An 12, Quảng Nam 12, Thừa Thiên Huế 9, Lào Cai 8, Hà Tĩnh 7, Ninh Bình 7, Bạc Liêu 6, Bình Phước 5, Quảng Trị 4, Kon Tum 4, Phú Thọ 3, Sơn La 3, Hải Dương 3, Thanh Hóa 3, Quảng Bình 3, Điện Biên 2, Vĩnh Phúc 2, Bắc Giang 2, Hưng Yên 1, Cà Mau 1. Tính đến chiều ngày mùng 3 tháng 8, Việt Nam có 170.190 ca nhiễm, trong đó có 2.324 ca nhập cảnh và 167.866 ca mắc trong nước. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 166.296 ca, trong đó có 48.057 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 4 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới. Yên Bái, Quảng Ninh, Bắc Kạn, Thái Bình, 9 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định. Trong ngày có 3.866 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 50.831 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 463 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 20 ca. Trong chiều mùng 3 tháng 8, Tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch Covid-19 thông báo bổ sung 190 ca tử vong, 1.882 đến 2071 tại 10 tỉnh, thành phố như sau. Tại thành phố Hồ Chí Minh ngày mùng 2 tháng 8, 166 ca tại tỉnh Long An từ ngày 27 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8, 7 ca tại tỉnh Đồng Tháp ngày mùng 2 tháng 8, 5 ca tại tỉnh Bến Tre từ ngày 25 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8, 4 ca tại tỉnh Đồng Nai từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 8, 2 ca tại tỉnh Vĩnh Long ngày mùng 2 tháng 8, 2 ca tại thành phố Hà Nội ngày mùng 3 tháng 8, 1 ca tại thành phố Đà Nẵng ngày mùng 3 tháng 8, 1 ca tại thành phố Cần Thơ ngày mùng 3 tháng 8, 1 ca tại tỉnh An Giang ngày mùng 2 tháng 8, 1 ca Việt Nam đã tiêm được 6.959.197 liều vaccine, trong đó tiêm một mũi là 6.246.333 liều, tiêm mũi 2 là 712.864 liều.